top 10 chiến đấu cơ mạnh nhất thế giới. Trong đó, chỉ riêng KF-21 của Hàn Quốc đã đủ gây chú ý. Chiếc đứng đầu ngốn tới 400 tỷ đô, nhưng những hạn chế lại khiến ai cũng phải bất ngờ. Nhắc đến vị thế bá chủ bầu trời, bạn sẽ nghĩ ngay đến những sát thủ tàng hình có khả năng biến mất như không khí, hay những chiến cơ chỉ cần một cú tăng tốc là có thể xé toạc bầu trời. Những cái tên trong danh sách hôm nay không chỉ là át chủ bài của các cường quốc, mà còn là giấc mơ của mọi phi công trên thế giới. Chúng vừa có thể ẩn mình để săn mồi, vừa đủ sức đối đầu trực diện, khiến đối thủ phải choáng váng. Có những chiếc có thể mang tới 13 tấn vũ khí, biến mình thành kho thuốc nổ biết bay trên bầu trời, như chiếc F-15S của Mỹ, hay những chiến cơ có ngoại hình hiện đại, ngầu như bước ra từ phim khoa học viễn tưởng. Nhưng điều khiến chúng góp mặt không chỉ vì ngoại hình, như trường hợp Eurofighter Typhoon của châu Âu, thậm chí có mẫu ngay từ khi ra mắt đã mạnh miệng tuyên bố sở hữu hiệu suất vượt trội so với chiến cơ thế hệ mới của Trung Quốc, đó chính là KF-21 của Hàn Quốc. Trong danh sách này có những chiếc chỉ cần nhìn vào mức giá cũng đủ khiến Bộ trưởng Tài chính phải đứng hình. Hãy cùng Bubber hôm nay khám phá 10 chiến đấu cơ đỉnh cao nhất hành tinh, mỗi một chiếc đều là biểu tượng phá vỡ mọi giới hạn. Đừng quên đăng ký và ủng hộ kênh bằng một lượt like nhé. Vị trí thứ 10 thuộc về KF-21 của Hàn Quốc. Ngay từ khi dòng tiêm kích KF-21 ra mắt, cộng đồng mạng Hàn Quốc đã không ngừng dệt nên hàng loạt kỳ vọng và mơ ước, chẳng hạn như hình ảnh KF-21 dễ dàng áp đảo J-20 của Trung Quốc, hoàn toàn xuất phát từ trí tưởng tượng của họ. Trong con mắt người Hàn, KF-21 chẳng khác nào viên ngọc quý của ngành hàng không quân sự, một đích thực với ngoại hình cuốn hút, chỉ cần vẻ ngoài thôi cũng đủ gây tiếng vang, nhưng quan trọng hơn, sức mạnh của nó cũng không hề tầm thường, đặc biệt mức giá lại được đánh giá là dễ chịu, khiến nhiều người tin rằng đây là lựa chọn cực kỳ xứng đáng. Nhìn từ bên ngoài, KF-21 sở hữu thiết kế ấn tượng, phần mũi kim cương kết hợp với thân máy bay khí động học cùng lớp phủ tàng hình nhám cao cấp. Chỉ cần nhìn qua, nhiều người sẽ nghĩ đây là tiêm kích thế hệ thứ 5 thực thụ, nhưng dưới góc nhìn của các chuyên gia, KF-21 thực chất chỉ mới chạm đến ngoại hình của chiến cơ thế hệ thứ 5, trong khi khả năng tàng hình chỉ ở mức trung bình. So với một tiêm kích thế hệ thứ 5 thực sự, KF-21 vẫn còn khoảng cách rõ rệt. Tuy vậy, nhiều người Hàn Quốc vẫn tự tin khẳng định tiền nào của nấy, bởi nếu so mức giá của một tiêm kích thế hệ 5 với giá thành của KF-21 thì rõ ràng đây là một lựa chọn khá hợp lý. Xét về giá trị, KF-21 vẫn có nhiều ưu thế rõ rệt. Chi phí cho mỗi chiếc chỉ khoảng 540 triệu nhân dân tệ, một con số quá mềm trong thế giới chiến đấu cơ. Với mức giá ấy, quả thực khó mà chê được. Về cấu hình, hãy cùng nhìn kỹ hơn. Theo thông tin từ truyền thông Hàn Quốc, KF-21 được trang bị động cơ F414 của Mỹ, được đánh giá có khả năng tăng tốc mạnh mẽ, như gắn thêm động cơ phụ. Phần mũi máy bay tích hợp radar mảng pha chủ động với chip ra nhập từ châu Âu, có thể theo dõi đồng thời tới 100 mục tiêu và dẫn đường cho tên lửa tấn công chính xác ở nhiều góc độ. Khả năng mang vũ khí của KF-21 cũng rất đáng nể. Nó có thể mang tới 6 tấn vũ khí, đủ sức biến thành một sát thủ trên không thực thụ. Với cấu hình như vậy mà chi phí chỉ 540 triệu nhân dân tệ mỗi chiếc, nếu nói đây là món hời thì cũng không sai. Theo tiết lộ, các đơn hàng KF-21 hiện đã được đặt kín tới 5 năm tới. Người Hàn Quốc đầy tự tin, một mặt liên tục tính toán doanh thu và lợi nhuận khổng lồ, một mặt kỳ vọng trong tương lai gần có thể trở thành cường quốc hàng không số 1 Đông Á. Tuy nhiên, họ dường như quên mất một thực tế rằng hai bộ phận quan trọng nhất của KF-21 không hề do Hàn Quốc tự sản xuất, động cơ là của Mỹ, còn chip radar là của châu Âu. Nói cách khác, KF-21 vẫn là một chiếc máy bay lắp ráp. Dù vậy, đối với những quốc gia có tiềm lực kinh tế không quá mạnh, một chiến đấu cơ lắp ráp như KF-21 vẫn là lựa chọn hợp lý. Vị trí thứ 9, Eurofighter Typhoon. Eurofighter Typhoon là sản phẩm hợp tác giữa 4 quốc gia: Anh, Đức, Tây Ban Nha và Ý. Dự án được khởi động từ những năm 1970 và đến năm 1998 chính thức được đặt tên là Typhoon. Eurofighter Typhoon chính thức được đặt tên vào năm 1998. Đây là chiến đấu cơ do 4 quốc gia châu Âu hợp tác phát triển. Trong lịch sử hàng không quân sự, đây thực sự là một cột mốc gây tiếng vang lớn. Chỉ riêng điều này thôi cũng đủ để Typhoon xứng đáng có mặt trong bảng xếp hạng. Về thiết kế, Typhoon sở hữu cánh tam giác áp lực kết hợp bố cục không đuôi độc đáo, mang đến một diện mạo cực kỳ hiện đại. Quan trọng hơn, vẻ ngoài ấn tượng này không chỉ để phô trương, thiết kế đặc biệt ấy chính là lý do giúp Typhoon đạt khả năng cơ động vượt trội. Nói vui một chút, nếu bạn từng xem Thiên Long Bát Bộ, hẳn sẽ nhớ tới Đoàn Dự với tuyệt kỹ lăng ba vi bộ dùng để thoát hiểm. Khả năng xoay chuyển của Typhoon cũng linh hoạt và khó lường chẳng kém gì tuyệt kỹ ấy. Nhờ khả năng cơ động siêu hạng, nó có thể khiến đối thủ hoàn toàn mất phương hướng. Tuy nhiên, khả năng tàng hình của Typhoon vẫn còn là điểm hạn chế. Giống như chiến đấu cơ KF-21 của Hàn Quốc, nó chỉ đạt mức bán tàng hình. Một số công nghệ được tích hợp giúp giảm diện tích phản xạ radar, nhưng nếu so với các tiêm kích thế hệ thứ 5 thì vẫn kém xa. Bù lại, ở phương diện động cơ, nhờ được trang bị động cơ tuabin EJ200 mạnh mẽ, được ví như trái tim siêu cấp, Typhoon có lực đẩy khi bật tăng lực lên đến 90 kN, giúp nó dễ dàng thực hiện các chuyến bay siêu âm liên tục. Nếu bạn chưa hình dung rõ tốc độ này, hãy nhớ lại những kỳ Olympic trước, trận chung kết 100m nam huyền thoại với phần thi bùng nổ của các vận động viên Jamea, vậy là bạn sẽ hiểu Typhoon nhanh đến mức nào. Về hệ thống vũ khí, 13 giá treo đa năng giúp Typhoon biến thành một kho vũ khí di động thực thụ. Mang theo những gì? Hãy điểm qua một chút. Tên lửa không đối không tầm trung AIM-120, tên lửa không đối không tiên tiến tầm trung Meteor, tên lửa chống bức xạ và nhiều loại khác. Chưa kể còn có pháo Mauser BK-27 cỡ nòng 27mm. Hỏa lực này, giới đam mê quân sự
có lẽ chỉ cần nghe thôi cũng đủ rung mình. Không dừng lại ở đó, Typhoon còn được trang bị ran và hệ thống tên lửa tiên tiến. Nó có khả năng gây nhiễu radar phá vỡ liên lạc của đối phương để giành thế chủ động. Trong các trận chiến quy mô lớn, nó vẫn có thể thực hiện những pha tấn công chính xác. Hệ thống pod ngắm tiên tiến còn giúp nó tăng cường độ chính xác vượt trội, muốn đánh đâu là đánh trúng đó. Tất nhiên, Typhoon cũng có những hạn chế. Ngoài khả năng tàng hình chưa hoàn hảo, chi phí sản xuất của nó rất cao. Với những quốc gia có ngân sách hạn chế, giá mua đắt đỏ cùng phí bảo dưỡng khổng lồ, thả gom tiền cắn răng mà mua hẳn một chiếc tiêm kích thế hệ thứ 5 còn hơn. Xét về tỷ lệ hiệu suất trên giá thành, Typhoon vẫn còn nhiều không gian để cải thiện. Vị trí thứ 8, Rafale cơn gió đến từ Pháp. Nhiều người biết đến tiêm kích Rafale có lẽ nhờ sự kiện cách đây mấy tháng khi Ấn Độ và Pakistan nổ ra xung đột, nhưng thực ra phải quay về năm 2016, Ấn Độ đã mạnh tay chi tiền mua liền một lúc 36 chiếc Rafale từ Pháp với tổng giá trị lên tới 7,9 tỷ euro. Tính trung bình, mỗi chiếc Rafale có giá khoảng 240 triệu đô la Mỹ. Nhờ thương vụ khủng từ Ấn Độ, Rafale nhanh chóng lọt vào hàng ngũ tiêm kích hạng sang. Dĩ nhiên, ở đây hạng sang chủ yếu là vì giá. Vậy điều gì khiến Rafale đáng để Ấn Độ vung tiền? Theo các tài liệu công khai, Rafale có thể bắn hạ máy bay đối phương ở khoảng cách tới 100 km bằng tên lửa không đối không. Tên lửa không đối đất còn có khả năng đánh sập cả tòa nhà với độ chính xác cao, được trang bị 2 động cơ M88. Rafale có thể tăng tốc lên tới Mach 2. Để dễ hình dung, hãy tưởng tượng tốc độ này như việc bay từ Quảng Châu đến Côn Minh, cốc cà phê còn chưa kịp nguội đã hạ cánh. Nhưng tốc độ chưa phải là điểm tự hào lớn nhất của Rafale. Hệ thống điện tử hàng không tiên tiến với rai mảng pha chủ động có thể theo dõi cùng lúc 40 mục tiêu, thậm chí còn có thể truyền tọa độ cho đồng đội. Hãy tưởng tượng khung cảnh này. Bạn điều khiển Rafale vừa giao chiến, vừa liên tục gửi tín hiệu gọi hỗ trợ, đúng chuẩn phong cách cool ngầu. Thực tế thì, giá gốc của Rafale chỉ khoảng 70 triệu euro, nhưng trước sự mạnh tay của cường quốc phương Đông Ấn Độ, chuyện tiền bạc rõ ràng không phải vấn đề. Thế là chỉ trong chốc lát, Rafale bị đẩy lên một vị thế có phần không thuộc về nó, nhưng như câu nói quen thuộc, kỳ vọng càng cao, thất vọng càng lớn. Sau khi bỏ ra số tiền khổng lồ đưa Rafale về nhà, Ấn Độ mới nhận ra chiến đấu cơ này vẫn tồn tại vài nhược điểm về khả năng tàng hình so với những chiến đấu cơ xuất quỷ nhập thân. Rafale lại quá đường đường chính chính. Nói thẳng ra, khả năng tàng hình của nó gần như bằng không, giống như giữa một nhóm sát thủ đeo mặt nạ, chỉ có Rafale hồn nhiên lộ nguyên mặt. Trên trán còn như viết chữ, đến đây mà hạ tôi. Tiếp theo, cũng như xe hơi, sức mạnh của chiến đấu cơ phụ thuộc rất nhiều vào động cơ. Và về khoản này, động cơ của Rafale có phần đuối sức, lực đẩy chỉ đạt 7,5 tấn, một con số không mấy ấn tượng. Tuy nhiên, đó vẫn chưa phải vấn đề khiến Ấn Độ khó chịu nhất. Điều làm họ bức xúc là sau mỗi chuyến bay, Rafale lại cần tới hơn 30 giờ bảo dưỡng. Tại sao nó không thể học hỏi những mẫu chiến đấu cơ khác, chỉ mất vài giờ để hoàn tất bảo trì? Chính thời gian kiểm tra quá lâu này đã khiến tỷ lệ sẵn sàng chiến đấu của Rafale giảm mạnh, và tất nhiên, điều này khiến Ấn Độ hoàn toàn không hài lòng. Tôi bỏ ra cả đống tiền thế này vậy mà tỷ lệ sử dụng chẳng cao chút nào, biết kêu ai bây giờ? Nhưng điều khiến Ấn Độ sốc nhất chính là trận không chiến hôm mồng 7 tháng 5 năm nay, cuộc giao tranh với Pakistan. Chỉ trong chưa đầy một ngày, 3 chiếc Rafale bị bắn rơi. Nhìn phát ngôn viên Pakistan khi lên tiếng, ông ấy tỏ ra vô cùng bối rối. Vẫn phải thừa nhận rằng Rafale là chiến đấu cơ tốt, nhưng câu hỏi đặt ra là nếu thực sự tốt đến vậy, tại sao chỉ trong chớp mắt 3 chiếc lại bị hạ gục? Vấn đề nằm ở đâu? Dĩ nhiên, quân đội Ấn Độ sẽ không bao giờ nhận rằng lỗi nằm ở họ, bởi lẽ họ cũng có tư duy chiến thắng như người Mỹ. Chỉ cần tôi nghĩ rằng tôi thắng thì tôi chính là kẻ chiến thắng, đó là niềm tin không gì lay chuyển. Hạng 7, Mỹ F-15S, phiên bản nâng cấp từ dòng tiêm kích F-15 huyền thoại. Đây chính là tiến hóa cuối cùng của gia đình F-15. Ngay từ chuyến bay đầu tiên năm 2021, F-15S đã khiến giới quân sự choáng ngợp. Chiến đấu cơ này được trang bị 2 động cơ mạnh mẽ, F-110G-E-129 hoặc F-100PW-229, mỗi chiếc cho lực đẩy lên tới 8 tấn. Khi bật tăng lực, con số này có thể đạt tới 13 tấn, đúng nghĩa tốc độ gió cuốn. Về hệ thống điện tử hàng không, F-15S được trang bị radar mảng quét chủ động APG-82. Đây là loại rai mảng pha tiên tiến. Đối với mục tiêu, có diện tích phản xạ rai khoảng 1 m², tầm phát hiện trực diện có thể vượt quá 125 km, phát hiện kẻ địch từ rất xa. Khả năng mang vũ khí cũng cực kỳ ấn tượng, với 12 giá treo, tổng tải trọng vũ khí lên tới 13,4 tấn. Nó còn được mệnh danh là kho bom di động. Chỉ nghe cái biệt danh này thôi đã thấy sức mạnh khủng khiếp. Chiến đấu cơ thông thường hoàn toàn không thể sánh kịp. Có thể nói, dòng tiêm kích này trong các trận không chiến quy mô lớn luôn chiếm ưu thế hỏa lực áp đảo. Trong số các máy bay không tàng hình, nó gần như giữ vững vị trí số 1. Nhưng nếu xét trên tổng thể, bao gồm cả các tiêm kích thế hệ 5 hiện nay, F-15S lại gặp bất lợi ở khía cạnh giá thành. Giá mỗi chiếc lên tới 95 triệu đô la Mỹ. Mức giá đắt đỏ này khiến không ít khách hàng phàn nàn, bởi ngay cả những đại gia giàu có cũng phải cân nhắc đến yếu tố hiệu quả đầu tư. Một tiêm kích thế hệ 4 mà còn đắt hơn cả tiêm kích thế hệ 5, điều này thật khó chấp nhận. Vì thế, chúng tôi xếp nó ở vị trí thứ 7. Hạng 6, FG-31 Falcon.
Tiếp theo trong danh sách là tiêm kích nội địa của Trung Quốc, FK-31 Cốc Ưng. Máy bay có thiết kế mũi hình kim cương, kết hợp với cửa hút khí dạng chữ sờ, thậm chí mép cửa khoang vũ khí cũng được cắt kiểu răng cưa. Người ta cho rằng kiểu thiết kế này giúp giảm diện tích phản xạ rai xuống chỉ còn 0,01 m². Khả năng tàng hình được đẩy lên mức tối đa. Dù kích thước có phần nhỏ gọn hơn so với J-20, nhưng khoang chứa vũ khí vẫn rất rộng rãi. Vì vậy, nó còn có biệt danh người đưa hàng trên không. Có khả năng thả chính xác nhiều loại bom dẫn đường. Hệ thống tần số tổng hợp của nó hoạt động như một bộ não siêu việt, có thể chia sẻ thông tin theo thời gian thực, nằm ở máy bay cảnh báo sớm trên tàu sân bay và cả máy bay không người lái. Ngoài ra, Cổ Ưng còn có thể gập cánh, giúp nó đạt hiệu quả cao trong các nhiệm vụ tập kích bất ngờ. Tuy nhiên, mẫu chiến đấu cơ này cũng tồn tại một số hạn chế, trước hết là vấn đề về thân phận. Khác với các chiến thần quốc gia như J-20, Cổ Ưng vốn là sản phẩm nghiên cứu của doanh nghiệp, nên phần nào thiếu đi dòng dõi danh môn. Thêm vào đó, động cơ của nó vẫn gặp những vấn đề cũ, gần như không có khả năng hành trình siêu thanh, trong khi bay, đôi khi còn phải hạ ga để hồi sức. Trong những tình huống quan trọng, điều này dễ khiến nó hụt hơi. Với tư cách là một chiến đấu cơ hạng trung, khoang vũ khí trong thân của Cổ Ưng chỉ chứa được 2 tấn đạn dược. Mức này tuy đáp ứng được nhu cầu, nhưng chưa thực sự đủ mạnh mẽ. Nếu gắn thêm vũ khí bên ngoài, khả năng tàng hình của nó lại bị ảnh hưởng. Đây là một điểm khá nan giải. Tuy nhiên, chiến đấu cơ cũng giống như ô tô hay điện thoại, luôn cần được cải tiến và nâng cấp liên tục theo tốc độ phát triển của Trung Quốc. Biết đâu một ngày không xa, nó sẽ được nâng cấp mạnh mẽ. Còn với mẫu chiến đấu cơ Cổ Ưng này, mọi người có suy nghĩ thế nào? Hãy để lại ý kiến của bạn. Tiếp theo, ở vị trí thứ 5 chính là mẫu Su-57 của Nga. Su-57 ra đời vốn mang theo một sứ mệnh đặc biệt. Ngay từ khi bắt đầu phát triển, nó đã được định hướng rõ ràng. Thời điểm đó, Nga nhìn thấy F-22 của Mỹ tung hoành bầu trời, gần như chiếm thế độc tôn. Tất nhiên, điều đó khiến họ không cam lòng. Nga quyết tâm chế tạo một mẫu chiến đấu cơ có thể đối đầu song phẳng với đối thủ. Từ đó, nguyên mẫu đầu tiên của Su-57 với mã định danh T-50 chính thức bước ra ánh sáng. Sau hàng loạt giai đoạn thử nghiệm và tinh chỉnh, ngày 11 tháng 8 năm 2017, T-50 chính thức được đổi tên thành Su-57. Máy bay này có trọng lượng cất cánh tối đa lên tới 35.000 kg, bán kính tác chiến khoảng 1.200 km và được trang bị tới 4 khoang vũ khí bên trong, giúp hỏa lực cực kỳ mạnh mẽ. Nó có thể dễ dàng đảm nhiệm nhiều loại nhiệm vụ khác nhau. Ban đầu, Su-57 sử dụng động cơ AL-41F1 vốn đã rất mạnh mẽ, nhưng vẫn chưa đủ làm Nga hài lòng. Vì thế, họ tiếp tục nâng cấp bằng động cơ Sun 30 thế hệ mới, cho lực đẩy từ 17 đến 19 tấn, giúp máy bay đạt tốc độ tối đa hơn Mach 2. Ngoài ra, nó còn được tích hợp công nghệ điều hướng lực đẩy vector. Nhờ vậy, Su-57 có thể cất cánh chỉ trong quãng đường ngắn từ 300 đến 400 m, thậm chí thực hiện những động tác cơ động siêu khó như lá rơi. Về hệ thống radar, Su-57 cũng được trang bị công nghệ cực kỳ tiên tiến. Radar 36 được trang bị tới 5 bộ anten màng quét điện tử chủ động. Nó có thể phát hiện mục tiêu ở khoảng cách tới 400 km, đồng thời theo dõi 30 mục tiêu trên không cùng lúc và có thể tấn công chính xác 8 mục tiêu. Trong số đó, máy bay còn tích hợp hệ thống trinh sát điện tử và gây nhiễu hiện đại. Ngay cả khi không bật radar, nó vẫn có thể phát hiện và gây nhiễu đối phương. Phần khoang mũi và thân trước cùng hệ thống cửa hút gió được thiết kế cực kỳ tinh xảo, giúp giảm tối đa độ phản xạ ran. Khoang vũ khí được bố trí bên trong thân máy bay. Phần đuôi hình nón lớn giúp giảm lực cản không khí. Cạnh trước và cạnh sau của cánh chính và cánh đuôi được làm song song. 2 cánh đuôi thẳng đứng được bố trí nghiêng ra ngoài. Những cải tiến này khiến nó như một sát thủ tàng hình, âm thầm tung hoành trên bầu trời, khó bị phát hiện. Trong cuộc xung đột Nga-Ukraine, Su-57 cũng đã thể hiện khả năng chiến đấu vượt trội. Các biên đội Su-57 vận hành chiến thuật săn mồi theo nhóm, đối đầu với lực lượng Ukraine và đạt hiệu quả tác chiến ấn tượng. Ở vị trí thứ 4 là chiến đấu cơ F-35C của Mỹ. F-35C thuộc dòng chiến đấu cơ đa nhiệm F-35 Lightning II, được thiết kế chuyên biệt cho các tàu sân bay. Kích thước của nó nổi bật nhất trong cả gia đình F-35, sải cánh rộng tới 13,7 m và cánh có thể gập lại, giúp tối ưu không gian quý giá trên bong tàu sân bay. Bởi bong tàu lúc nào cũng đông đúc, như giờ cao điểm tàu điện ngầm, nên tiết kiệm không gian là điều bắt buộc. Chiến cơ này sử dụng động cơ F135 PW100, mang lại nguồn lực đẩy mạnh mẽ với lực đẩy lên tới 18 tấn, giúp nó đạt tốc độ tối đa 1,6 Mach khi bay. Nếu quy đổi sang tốc độ ô tô thì nó tương đương khoảng 2.000 km/h, nghĩa là chỉ mất khoảng 40 phút để bay từ Bắc Kinh tới Thượng Hải. Điều này đồng nghĩa nó có thể xuất phát từ tàu sân bay, xâm nhập sâu vào không phận đối phương để thực hiện nhiệm vụ. F-35C còn áp dụng hàng loạt công nghệ tàng hình tiên tiến, giúp giảm tối đa diện tích phản xạ ra chính diện. Diện tích phản xạ ra chỉ khoảng 65 m². Điều này khiến radar đối phương muốn phát hiện nó gần như là một nhiệm vụ bất khả thi, giống như mò kim đáy biển. Khả năng mang vũ khí của F-35C cũng không hề kém, với tải trọng lên đến 8,16 tấn, đủ loại khí tài, từ tên lửa không đối không AIM 120 kg/giờ tầm trung, tên lửa hành trình chống hạm AGM-158 cho đến nhiều loại bom dẫn đường chính xác khác. Ngoài ra, máy bay còn trang bị loa màng pha chủ động AN-APG-81 cùng hệ thống cảm biến AN-AQ-37, hình thành mạng lưới nhận diện tình huống chiến trường cực kỳ hiện đại. Khả năng nhận thức tình huống tác chiến gần như tuyệt đối, giúp F-35C dễ dàng phát hiện mọi động thái của đối phương. Nói cách khác, kẻ địch rất khó phát hiện nó, trong khi F-35C lại có thể dễ dàng khóa chặt vị trí đối phương. Nó thực sự là con át chủ bài trong các nhóm tác chiến tàu sân bay với sức mạnh đáng gờm. Tuy nhiên, F-35C cũng từng có những khoảnh khắc đáng xấu hổ trong một lần huấn luyện tại Biển Đông. Một chiếc F-35C khi hạ cánh đã đâm thẳng xuống bong tàu sân bay.
gây ra một vụ tai nạn nghiêm trọng. Nguyên nhân được cho là lỗi của phi công, khi lẽ ra phải chuyển sang chế độ hạ cánh tự động, nhưng anh ta vẫn giữ chế độ thủ công, khiến máy bay va mạnh vào bong tàu sân bay Ulster Queensland. Đứng ở vị trí thứ 3 là tiêm kích J-20 của Trung Quốc. J-20 là chiến đấu cơ thế hệ 5 tiêu biểu do Trung Quốc tự phát triển. Đây là mẫu tiêm kích tàng hình đầu tiên do Trung Quốc tự chủ nghiên cứu và chế tạo, thiết kế phần đầu hình kim cương cùng cửa hút gió giờ sơ y tối ưu khí động học, giúp giảm đáng kể diện tích phản xạ Rain, khả năng tàng hình đạt tới đẳng cấp hàng đầu thế giới. J-20 được trang bị 2 động cơ WS-15 mạnh mẽ. Lưu ý nhé, đây là động cơ đẩy vector công suất lớn do Trung Quốc tự nghiên cứu. Mỗi động cơ tạo lực đẩy 18 tấn, vận tốc tối đa đạt 2,8 mach, tầm bay cũng cực xa. Bán kính tác chiến lên đến 2.000 km cho phép thực hiện các nhiệm vụ tấn công tầm xa, trang bị radar mảng pha quét điện tử, có tầm phát hiện vượt quá 400 km, theo dõi cùng lúc nhiều mục tiêu và tấn công chính xác tuyệt đối. J-20 còn có thể áp sát mục tiêu trong im lặng tuyệt đối. Theo thông tin từ Bộ Tư lệnh Chiến khu Đông Trung Quốc, J-20 với động cơ nội địa kết hợp bố cục khí động đặc biệt đã đạt khả năng hành trình siêu âm, duy trì tốc độ siêu âm ổn định mà không cần kích hoạt chế độ đốt sau. Điều này mang lại ưu thế chiến thuật vượt trội. Chưa kể, tên lửa PL-15 có tầm bắn xa, độ chính xác cực cao, được xem là át chủ bài giúp J-20 thống trị bầu trời. Tính đến tháng 4 năm 2025, số lượng tiêm kích J-20 đã vượt mốc 400 chiếc, tương đương gấp đôi số lượng F-22 của Mỹ, thậm chí còn cao gấp 10 lần so với Su-57 của Nga. Hiện tại, có 4 dây chuyền sản xuất hoạt động với công suất hơn 100 chiếc mỗi năm và gần như toàn bộ đều phục vụ cho không quân Trung Quốc. Dĩ nhiên, nếu các quốc gia khác muốn mua, chỉ cần trả giá đủ cao, vẫn có thể đàm phán. Đứng ở vị trí thứ 2 là tiêm kích F-22 của Mỹ. Nhắc đến cuộc đối đầu Mỹ-Xô, không thể không nói, đó chính là sản phẩm của cuộc chạy đua vũ trang khốc liệt trong ngành hàng không. F-22 từng vượt xa mọi đối thủ trên thế giới, bắt đầu phát triển từ năm 1981 đến năm 1997 mới bay thử và chính thức biên chế vào năm 2005. Chỉ riêng thời gian phát triển kéo dài như vậy đã đủ thấy sự phức tạp. Nói về khả năng tàng hình, F-22 chẳng khác nào mặc áo choàng tàng hình của Harrier. Tốc độ và sức mạnh thì gần như không có gì để chê. Trang bị 2 động cơ Pratt Whitney F119 PW100, giúp F-22 lao vút nhanh như tàu cao tốc, thiết kế ổn định khí động học cải tiến, kết hợp vòi full vector 2 chiều, giúp F-22 có thể thực hiện cú lộn rắn hổ mang hay bay chậm kiểu lá rơi, chỉ cần phi công đủ bản lĩnh. Việc làm đối thủ chóng mặt là điều hoàn toàn có thể, nhưng F-22 cũng không tránh khỏi điểm yếu chết người. Đầu tiên chính là giá thành quá đắt. Năm 2009, giá mỗi chiếc đã lên tới 150 triệu đô la Mỹ, đắt đến mức không quốc gia nào chịu nổi. Nếu tính cả chi phí giờ đê, tổng giá trị vượt mốc 300 triệu đô la Mỹ cho một chiếc. Dù không quân Mỹ giàu có, ban đầu định sản xuất 750 chiếc, nhưng sau khi soi ví, chỉ đóng được 187 chiếc. Ngoài chuyện giá trên trời, F-22 còn gặp vấn đề chi phí vận hành cực cao. Chi phí bảo dưỡng cực kỳ đắt đỏ, mỗi giờ bay tiêu tốn tới 36.000 đô la Mỹ, gọi nó là cỗ máy đốt tiền cũng chẳng sai, thậm chí còn là cách ví von rất chuẩn xác. Dù hiện nay gia đình chiến đấu cơ F-35 đang chiếm sóng, nhưng đắt đỏ cũng có lý do riêng của nó. Xét riêng về khả năng không chiến thuần túy, liệu huyền thoại F-22 còn có thể kéo dài đến bao lâu? Vị trí số 1, F-35A của Mỹ. Tiếp theo, nhân vật chính lại đến từ Mỹ, được mệnh danh là ngôi sao top đầu trong làng tiêm kích. Giá trị thương mại cũng thuộc hàng đỉnh. Tiêm kích F-35A thực sự không phải dạng vừa, nó là sản phẩm của một dự án khổng lồ trị giá hơn 400 tỷ đô la Mỹ. Trong chương trình chiến đấu cơ tấn công liên hợp, niềm tự hào lớn nhất của Mỹ chính là F-35A cùng người anh em F-35 cơ. Khác với phiên bản F-35B, F-35A không phải loay hoay với khả năng cất hạ cánh thẳng đứng. Thay vào đó, nó tập trung toàn lực cho không chiến và tấn công mặt đất. F-35A được trang bị radar quét nặng và chủ động APG-81, có thể theo dõi đồng thời 20 mục tiêu trên không. Ngoài ra còn có thể chụp ảnh độ nét cao các mục tiêu mặt đất, thậm chí ở khoảng cách 80 km, nó đã có thể quá chính xác xe tăng đối phương. Hệ thống tác chiến điện tử tổng hợp ASQ-239 vừa gây nhiễu radar đối phương, vừa truyền tọa độ quân địch cho đồng đội với lực đẩy tối đa 191 kN. Dù không thể duy trì trạng thái hành trình siêu âm như đàn anh F-22, nhưng bù lại, F-35A có bình nhiên liệu cực lớn, bay từ đầu này đến đầu kia của Nhật Bản, vừa tác chiến vừa hành trình cũng chẳng cần tiếp nhiên liệu vì khoang chứa nhiên liệu của nó có sức chứa lên tới 8,3 tấn. Tuy nhiên, chính Mỹ cũng thừa nhận một số nhược điểm của dòng F-35, chẳng hạn như hệ thống pháo gắn trên máy bay bắn kém chính xác. Khi bay ở độ cao lớn với tốc độ cao, lớp sơn tàng hình dễ bị bong tróc và nghiêm trọng hơn, hệ thống cung cấp oxy đôi khi trục trặc, khiến phi công có nguy cơ thiếu oxy đột ngột trong lúc bay. Có lẽ vì Mỹ khá thẳng thắn khi công bố những nhược điểm này nên doanh số của F-35A vẫn cực kỳ ấn tượng. Hiện tại đã có hơn 800 chiếc được bán ra trên toàn thế giới. Có lẽ sự minh bạch chính là vũ khí tối thượng của F-35. Nhược điểm có nhưng chẳng hề che giấu, bởi dù có vài điểm trừ, các quốc gia vẫn xếp hàng để mua. Vậy trong danh sách 10 chiến đấu cơ mạnh nhất thế giới, bạn thấy đâu mới là ông vua bầu trời? Hãy để lại bình luận nhé. Và nhớ đăng ký, nhấn thích và chia sẻ video. Hẹn gặp lại bạn vào video sau.